Xin chào các em. Cô là cô Châu, là nhân viên thư viện của thành phố Vancouver. Chào đón các em đến với chương trình kể chuyện trực tuyến hôm nay. Để mở đầu chương trình kể chuyện hôm nay, chúng ta sẽ hát bài hát Xin chào bạn. Xin chào bạn. Xin chào bạn. Xin chào bạn. Chúng ta cùng nói xin chào. Tiếp theo chúng ta cùng hát bài hát Đôi bàn tay. Đôi bàn tay em bé tí xíu, trong ngón tay của em xinh ghê. Đây tay phải, đây tay trái, 10 ngón tay xinh đều. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Đôi bàn tay em bé tí xíu, trong ngón tay của em xinh ghê. Đây tay phải, đây tay trái, 10 ngón tay xinh đều. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hôm nay cô sẽ kể cho các em nghe câu chuyện Voi con bị nấc cục. Tới giờ ngủ trưa, tất cả các con vật đều đang nằm ngủ, trừ voi con. Voi con bị nấc cục. Đánh thức khỉ dậy. Khỉ nói, tôi có thể trị được cái vụ nấc cục này. Bây giờ voi con hãy chổng ngược đầu và ăn một trái chuối. Thế là voi con làm thử. Voi con chổng ngược đầu và ăn một trái chuối. Chổng ngược đầu làm cho voi con bị chóng mặt, nhưng nó vẫn còn nấc cục. Thế là cách của khỉ không được. Sư tử thách thức dậy. Sư tử nói, tôi có thể trị được cái vụ nấc cục này. Bây giờ voi con hãy uống thật nhiều nước và phải uống thật nhanh. Thế là voi con làm thử. Để có rất là nhiều nước. Voi con uống thật nhiều nước và thật nhanh. Tuy nhiên nó vẫn bị nấc cục, làm cho ngựa vằn thức dậy. Ngựa vằn nói, mình có thể trị được cái vụ nấc cục này. Bây giờ voi con hãy nín thở và đếm ngược từ số 10. Thế là voi con làm thử. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
3, 2, 1. Nhưng mà không có tác dụng gì. Thế là chuột thức dậy. Và chuột nói: có chuyện gì mà ồn ào thế? Mình đang chuẩn bị đi ngủ. Khỉ giải thích. Khỉ nói: voi con bị nấp cục. Tội nghiệp voi con quá. Thế là chuột nhìn chằm chằm vào voi con và bù. Tất cả chờ đợi và chờ đợi, nhưng không có cái nắp cục nào. Tất cả mọi người đều vỗ tay. Chuột nói: lần nào cũng hiệu quả. Thế là tất cả các con vật đều đi ngủ tiếp. Quay trở lại ngủ. Trừ voi con. Voi con không ngủ được. Và chú! Hết rồi. Tiếp theo, chúng ta sẽ hát bài hát Con cá con. Đây là con cá con. Con cá con, con cá con, tung tăng trong dòng nước. Con cá con, con cá con. Thôi, nó bị nuốt chửng bởi con bạch tuộc. Con bạch tuộc bò lằn quằn trong nước. Con bạch tuộc, con bạch tuộc. Thôi rồi, nó bị nuốt chửng bởi con cá ngừ. Con cá ngừ, con cá ngừ, lấp lánh trong dòng nước. Con cá ngừ, con cá ngừ. Thôi rồi, nó bị nuốt chửng bởi con cá mập. Con cá mập, con cá mập, rình rập trong dòng nước. Con cá mập, con cá mập. Ôi rồi, nó bị nuốt chửng bởi con cá voi. Con cá voi, con cá voi, thở phì phò trong nước. Con cá voi, con cá voi. Tôi xin lỗi. Đó là bài hát Con cá con. Trước khi kết thúc chương trình kể chuyện hôm nay, chúng ta sẽ bài hát chào tạm biệt. Bài hát được viết bởi cô Minh Phước. Story time is over, story time is over. Về nhà đi em, về nhà đi em. Story time is over, story time is over. Về
đi em, về nhà đi em. Cảm ơn các em vì đã tham gia chương trình kể chuyện với cô hôm nay. Hãy ghé qua thư viện để tham gia nhiều chương trình khác và mượn sách. Hẹn gặp lại các em trong chương trình kể chuyện lần tới. Chào tạm biệt.